Vào tháng 6 vừa qua, Lina, một cô gái trẻ đến từ Michigan, đã có chia sẻ một video ghi lại các hiện tượng mà với cô gái không thể nào xem đó là điều bình thường. Lina cho biết ba cô, người đã gửi cho mình đoạn video này và có nói rằng người chú của cô, tức là em trai của ông ấy, trong một lần tình cờ ghi lại nội thất bên trong ngôi nhà mới, dường như có điều gì đó kỳ lạ đã xảy ra trước mắt người chú như thế này. Jesus. Oh, hell no. No freaking way. Lina nói sau cảnh quay này, mình có chủ động hỏi thăm cũng như tìm hiểu sâu hơn về các hiện tượng đã và đang xảy ra trong ngôi nhà của người chú, thì cô được biết trước đó bên trong ngôi nhà này đã có xảy ra những điều khó giải thích hơn. Nổi bật nhất là các hiện tượng này. Bằng cách nào đó, một cái ghế khá nặng, một ngăn tủ đóng kín lại có thể tự di chuyển theo cách riêng của chúng như vậy. Và càng lạ lùng hơn, một tấm hình được dán dính vào cửa lại có cái hiện tượng phản tự nhiên như thế. Đến bây giờ, cả gia đình Lina vẫn chưa tìm ra một lời giải thích hợp lý cho các sự việc đầy bí ẩn này. Tuy nhiên, với một số người thì những gì diễn ra trong đoạn video rất có thể đã được dàn xếp trước. Nhưng ở chiều ngược lại cũng có không ít người tin rằng đây không đơn giản chỉ là một trò biệp tinh vi, bởi những gì xảy ra đã cho thấy rằng như thể đang có một lực vô hình nào đó muốn can thiệp vào các món đồ, đặc biệt là khoảnh khắc này. Oh, dear Jesus. Oh, hell no. Vậy bạn có nghĩ giống họ không? Hay bạn đã có câu trả lời cho riêng mình về các hiện tượng này? Nếu vậy hãy cho mình cùng biết nha. Vài tháng trước, một video kỳ lạ được chia sẻ bởi một bệnh viện thú y ở Madison, Alabama. Một điều gì đó khiến cho các nhân viên đứng hình và bàn tán thế này. Được biết, đoạn video này được giữ kín trong suốt 4 năm qua. Và vì trong một lần ngẫu hứng, cô Jenny, chủ nhân của đoạn video, tình cờ nhắc đến câu chuyện đó, khiến cho nhiều người hiếu kỳ muốn xem tận mắt khoảnh khắc ấy. Nên cô ấy đã công khai đoạn video này lên trang cá nhân cách đây vài tháng trước. Jenny nói khoảnh khắc xảy ra vụ việc khiến nhiều nhân viên của cô có phần lo sợ. Riêng cá nhân cô cũng tin phần nào phòng khám của mình đang ẩn chứa điều gì đó không bình thường. Vì trước đó luôn xảy ra những điều kỳ lạ, như chuồng chó luôn tự mở chốt giữa đêm, các món đồ như điện thoại gắn tường bị rơi rớt không rõ nguyên nhân. Jenny nói các nhân viên của cô đặc biệt nhạy cảm với các vấn đề trên, nên mỗi khi nhìn thấy họ không dám đến gần, dù là trong khoảnh khắc ngắn. Và không riêng gì các nhân viên, ngay cả Jenny cũng đoán rằng những hiện tượng bí ẩn kia không phải tự nhiên mà có. Khả năng cao là do trước đó đã có nhiều trường hợp không qua khỏi của các con vật bên trong nơi này. Và tuy mắt không nhìn thấy, nhưng họ tin một phần nào đó của chúng vẫn hiện diện quanh nơi đây. Một đêm nọ, trong khi đang chăm sóc cho một con mèo, một nhân viên của Jenny đã được chứng kiến điều này. Bạn cũng nghe thấy đúng không?
có những âm thanh trắc giống tiếng của một con chó đang rên đâu đó trong phòng khám. Nhưng điều kỳ lạ ở đây là vào thời điểm đó không có một con chó nào bên trong phòng khám, ngoại trừ con chó này. Và dĩ nhiên tiếng rên kia không phải của nó. It don't sound like it's coming from there. Okay, so you still want to do banana bag, 15 mils an hour, head of starch, 4 mils an It's hour. coming from over this way. Alright. Medication, metronidazole, 15 mil BID, IV. Wait, is it Scarlet? Wait. I cleaned it off before getting meds. Is my drug dog up there? What's coming from up there? They may have done that when they switched the bag. Is It's it a new bag for free? No. Alright, guys, can I get that help me? It's in the lobby. It's coming from the lobby. No, it's not. Where is that? It's not in here. What is that? What, phantom dollars? You heard that, right? We all heard that. I didn't hear anything. I didn't hear anything. What did you hear? A dog keeps yapping. You heard it, right? I heard it. I didn't hear it. It sounds like it's coming from this guy. You can't hear it at ISO though, right? Look at that fence out there. It makes you smell like that wasn't a fence. Yeah, that's a brand new bag. That's fucking Oh, bizarre. it is? Yeah. That's I haven't heard it. I still haven't heard it. All three of us heard it, and it was coming from that It sounded like it was in direction. that room or something. Like it sounded like it was like right 3 or 4. We're gonna play that back. I didn't even hear anything. Can you play? Vào thời điểm đó tất cả các nhân viên đều ra sức tìm kiếm khắp nơi, nhưng họ hoàn toàn không tìm thấy gì. Và cũng từ đó tiếng rên kia biến mất. Jenny nói tiếng rên đó không biến mất hoàn toàn. Thỉnh thoảng những ngày sau đó họ vẫn nghe thấy, nhưng cũng giống như lần trước, họ không tìm ra gì cả. Điều kỳ lạ liên tục được nghe thấy, nên các nhân viên tự hỏi rằng liệu đó có phải là chú chó nhỏ từng được họ chăm sóc hay không? Và âm thanh kia đang vang ra từ một thế giới khác. Không thật sự chắc chắn đó có phải sự thật không. Nhưng đã 4 năm kể từ khi chuyện lạ xảy ra, và còn rất nhiều điều kỳ lạ chưa thể giải thích khác được các camera trong phòng khám ghi lại. Đến nay họ vẫn chưa tìm ra câu trả lời. Mọi sự việc vẫn trong vòng bí ẩn. Vậy tất cả những gì được ghi lại trên camera đều có nguyên nhân của nó. Nhưng vì chưa tìm ra nguồn gốc nên tất cả mới trở nên bí ẩn. Hay thật sự bên trong phòng khám này có điều gì đó đang muốn họ chú ý hơn? Bạn có nghĩ vậy không? That's weird. Where is that coming from? Sau khi xuống ca, Lonnie, một cô gái trẻ, đã vô tình nhìn thấy một hiện tượng bất thường xảy ra bên trong một bãi đậu xe gần nơi cô đang đổ xe. Cách đó không xa có một thùng quyên góp từ thiện lớn màu đỏ. Và khi Lonnie quan sát kỹ thì đột nhiên từ bên trong 2 túi đồ quyên góp lớn bay ra khỏi thùng. Ban đầu cô nghĩ có ai đó bên trong, nhưng chưa kịp đến gần kiểm tra thì một lần nữa điều này tiếp diễn. Một bao tải đựng đầy đồ có vẻ khá nặng một lần nữa rơi ra khỏi thùng từ thiện. Đoán rằng đang có ai đó bên trong, có thể họ không tự ra được, nên Lonnie quyết định đến gần xem kỹ hơn. Nhưng cô ấy nói rằng bên trong thùng không có gì cả, một con vật cũng không. Is there someone in there? Can't even see.
Đoạn video của Lonnie nhanh chóng thu hút được cộng đồng. Một số ý kiến cho rằng có thể một người vô gia cư nào đó đã cố chui vào trong thùng, như là cách họ chọn một nơi để trú qua đêm. Thậm chí có một số ít ý kiến còn đưa ra giả thuyết rằng rất có khả năng có người đang bị mắc kẹt trong đó. Nhưng Lonnie xác nhận trong thùng khi đó không có ai cả. Đó là lý do cô đã bỏ lại 3 bao tải kia vào thùng. Sau sự việc lạ xảy ra, đã có nhiều yêu cầu, nên Lonnie đã quay lại và ghi hình chi tiết hơn vào thùng từ thiện để những người xem có cái nhìn cận cảnh nhắc. Here's the update that nobody wanted. Yay! So, look, I have no idea how someone got in there because look at how small it is. And look, you had to be that small to get in there. Go in there because look, there's a whole lock. And you go around. There's no other entrances at all. Look. Look, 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 look. And then you can kind of check in there. Hold on. So whoever was in there definitely got those bags. Như lời cô gái nói thì với một không gian nhỏ như vậy, việc có một người bên trong là dường như không thể. Nói chi đến việc ném từng bao tải khá nặng ra khỏi thùng như vậy. Lời giải thích kèm theo video chứng minh của Lonnie, nó có phần thuyết phục. Với một không gian như vậy thì khó có ai chui được vào bên trong, nói chi là qua đêm ở đó. Và cũng chính chi tiết đó càng làm cho nhiều người xem bắt đầu đặt lại vấn đề. Nên những gì xảy ra trong đêm hôm đó đến nay vẫn là một bí ẩn chưa ai có được một lời giải thích chắc chắn. Vậy thật sự điều gì đã khiến 3 bao tải kia lần lượt bị ném ra ngoài? Liệu đó có phải là một trò đùa tinh vi, hay một điều gì đó kỳ lạ vô tình được Lonnie quay lại? Bạn nghĩ sao? Sau khi thực hiện các nghi thức đèn tối, một người phụ nữ có biệt danh là Bitsy đã được chứng kiến những điều kỳ lạ không mong muốn xảy ra ngay bên trong ngôi nhà mình. Then go up here. Look at my mirror. Sorry, you went the wrong way. My mirror's cracking by itself. What's happening? Wait. Wait, stop. Harry, my mirror is cracking by itself. It's cracked twice so far. Why is it cracking by itself? Fucking idea. There's two bees. Yeah, it's fucking weird, Alright, let's Harry. just carry on with the game. Follow me. Stay there, don't go near it. This way. I know, Mum, I know. There's a naughty mirror. Wait. No, Why is the mirror cracking? I don't know. I know. There's a naughty sin. Một tấm gương trong phòng riêng đột nhiên tự nứt ra như vậy. Bitsy nói rằng nếu cô không làm những việc có liên quan đến những điều siêu nhiên thì sự kiện này không có gì đáng để lo ngại. Nó có thể giải thích vì nhiều nguyên nhân khiến chiếc gương có thể tự vỡ ra như thế. Ví dụ như chất lượng gương kém, nhiệt độ trong phòng giảm hoặc tăng đột ngột, cũng có thể do quá trình lắp gương đã bị cấm. Nhưng điều khiến Bitsy lo lắng là vì trước đó cô đã thực hiện vài nghi thức để cố mở ra cánh cổng giao thoa. Mặc dù khi đó không có kết quả gì, nhưng bây giờ điều kỳ lạ xảy ra với chiếc gương trong phòng cô. Cô cho biết thêm, mình là một nhà ngoại cảm, đồng thời cũng là một nhà điều tra siêu nhiên huyền bí. Nên việc chứng kiến những sự kiện kỳ lạ là không hiếm, nhưng không phải trong nhà mình. Và ví dụ thực tế là đây. Turn it off. Shh. Shh. Just sit down. See, I don't mind hunting ghosts, but it's the humans that worry me. Same here. Human beings freak me out. Lúc bấy giờ Bitsy cùng với một người bạn đang thử kết nối với thế giới bên kia.
thì bất ngờ những tiếng la hét bí ẩn không biết từ đâu vang vọng cả một khu như vậy. Và cũng giống như đa số người xem, Bitsy không chắc, cô chỉ đoán những tiếng la hét đó có thể là của một nhóm bạn trẻ đang đùa giỡn với nhau. Một số ý kiến khác cũng cho rằng vào ban đêm âm thanh thường lan xa và biến dạng hơn do không khí lạnh, nên tiếng hét từ nơi khác có thể bị nghe như phát ra ở gần. Không hẳn điều đó có liên quan đến nghi thức của cô lúc bấy giờ, chỉ có điều trùng hợp là những tiếng la hét kia lại vang ra đúng lúc, đúng thời điểm cô bắt đầu nghi thức. Vậy điều gì đang thật sự xảy ra với tấm gương này? Và cùng với những tiếng la hét vang ra xung quanh họ khi cả hai bắt đầu thực hiện nghi thức, liệu tất cả có phải là điềm báo trước những gì đen tối sắp xảy ra với họ, hay chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên kỳ lạ? Mọi câu trả lời sẽ do bạn quyết định. Một đêm muộn sau khi dùng bữa tối cùng chồng và các con, đến khi trở về đứng trước nhà ở Philadelphia, Pennsylvania, Heather Powell đã vô tình nhìn thấy một thứ mà kỳ lạ thay cả gia đình cô khi đó không ai nhìn thấy, khiến cô vô cùng sợ hãi. There's like little mosquitoes. Kind of going on. What? What did you say? What did you say, Mommy? I can't hear you. You gotta keep that open so it doesn't get all musty in there. You can't tell me it's not good. Khi vô tình nhìn thấy dáng người lạ đi ở phía bên kia, Heather thì thầm như đang nói một mình. Cô ấy làm mình sợ. What? What did you say? What did you say, Mommy? Nhưng các con và chồng cô khi đó không hiểu cô ấy đang nói gì, vì họ không nhìn thấy người mặc đồ trắng đang đi dọc theo bên kia con đường, chỉ cách họ tầm vài mét. Heather cho biết đó là một phụ nữ có cách ăn mặc giống như các y tá năm 1950, kèm theo đó là một nụ cười kỳ quái trên mặt. Đó cũng là lý do chính khiến cô giật mình khi vô tình nhìn thấy. Nhưng kỳ lạ, vì sao các thành viên trong gia đình không ai nhìn thấy người đó? Vì muốn tìm ra câu trả lời, nên Heather đã một mình kiểm tra lại cảnh quay an ninh đêm hôm đó. Và thật may camera đã quay được hình dáng người đó, nhưng không được nét so với những gì Heather nhìn thấy. Nhưng mọi chuyện trở nên trùng hợp đến kỳ lạ khi biết được khu nhà Heather đang sinh sống chỉ cách bệnh viện tâm thần cũ đã bỏ hoang hơn 1 cây số. A lot of abuse went on there. There was lobotomies performed on patients. There was experiments performed on patients. A lot of them lost their lives because they were just treated so horribly. The conditions that hospital was in was so inhumane, and no human should have ever had to go through what these patients went through. And these people just needed help. It's just very sad. They were so overcrowded. Like the nurse to patient ratio was just extreme. With 2 student nurses and maybe 3 attendants, we have all we can do to bathe the patients, get them to cafeteria, take them to the doctors, give them their medications, and try to keep the place clean. Yeah, when I was a kid growing up, we used to definitely go in there, and it was really scary. Like the second you walk on the grounds, you just feel like it's cold, it's not normal, it feels weird. Like you can tell somebody's watching you. There's underground tunnels underneath, so we used to run around them too, and they used to use those tunnels to transport bodies, and there was still those like metal slab beds that they were still down there when we went in there, like, you know, in the 2000s. I felt my arm grabbed in there once, and I moved my flashlight because I thought it was my friend, and my friend was like over there, and oh my God. Những câu chuyện kể của Heather còn kỳ lạ hơn nữa. Khi cô ấy cho ba mình xem cảnh quay kỳ lạ nửa đêm này, ông ấy đã kể cho cô nghe về một câu chuyện đã từng xảy ra với ngôi nhà bên cạnh. Năm xưa có một phụ nữ tên là Linda làm y tá cho bệnh viện tâm thần Khét Tiếng năm 1950, và vì một lý do nào đó bà ấy đã qua đời ngay tại nhà riêng khi tuổi đời còn khá trẻ. Sau khi biết được câu chuyện đó, giống như ba,
Heather không chắc, nhưng cô có linh tính. Dáng người ăn mặc giống như một y tá kia, và người hàng xóm năm xưa có thể chỉ là Mộc. Bên cạnh những suy nghĩ mơ hồ đó là một số ý kiến vô cùng khoa học từ những người xem hoài nghi. Họ giải thích có thể do góc nhìn cộng với ánh sáng, hoặc đơn giản người kia đi quá nhanh, khiến cho các thành viên còn lại không kịp để ý ngoài Heather, nên câu trả lời ngắn gọn là họ không thấy ai. Về phần camera hay các thiết bị an ninh trong điều kiện thiếu ánh sáng sẽ khó có thể lấy được nét, dẫn đến xử lý hình ảnh sẽ mờ ảo như trên, và có khi tâm lý không vững, nên não bộ có xu hướng thiêu dạch thêm những chi tiết như trang phục, nụ cười kỳ dị, nhưng trên thực tế có thể những chi tiết đó không rõ ràng đến vậy. Tuy nhiên, điều khiến cộng đồng chú ý không phải là hình ảnh, mà chính là sự trùng hợp giữa lời kể, vị trí bệnh viện cũ và cả quá khứ của người hàng xóm bên cạnh. Vậy thật sự ra sao? Có thật sự hình dáng kia chỉ có mình Heather nhìn thấy, hay do nhiều yếu tố khách quan khác khiến cảnh quay an ninh này trở nên kỳ bí? Bạn sẽ là người đưa ra quyết định cuối cùng. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.